Mỹ đã nghiên cứu công nghệ lượng tử gần 3 thập kỷ, hàng chục phòng thí nghiệm quân sự, hàng tỷ USD ngân sách, những chương trình bí mật kéo dài từ những năm 1990. Thế nhưng đến hôm nay, Mỹ vẫn chưa công bố một hệ thống radar lượng tử nào được triển khai thực tế. Trong khi đó, Trung Quốc, quốc gia chỉ thực sự tăng tốc trong lĩnh vực này hơn 10 năm trở lại đây, lại tuyên bố đã sản xuất hàng loạt linh kiện cốt lõi cho radar lượng tử và sẵn sàng ứng dụng vào phòng không. Vì sao kẻ nghiên cứu lâu hơn lại chưa ra tay, còn kẻ đi sau lại dám đưa công nghệ ra ánh sáng? Đây là bước đột phá thực sự hay chỉ là một đòn chiến tranh tâm lý? Và nếu radar lượng tử thật sự bước ra khỏi phòng thí nghiệm, liệu các tiêm kích tàng hình như F-22 hay F-35 còn giữ được ưu thế tuyệt đối trên bầu trời? Hãy ở lại đến cuối video, vì bức tranh phía sau cuộc đua Mỹ Trung này phức tạp và đáng lo ngại hơn rất nhiều so với những gì đang được công bố. Phần 1 tập trung vào bối cảnh và bước tiến cụ thể của Trung Quốc trong công nghệ radar lượng tử, đặc biệt là việc vượt qua ranh giới giữa nghiên cứu và triển khai thực tế. Trong nhiều năm, radar lượng tử vẫn được xem là một khái niệm mang tính học thuật, tồn tại chủ yếu trên các bài báo khoa học và trong phòng thí nghiệm với điều kiện kiểm soát nghiêm ngặt. Trung Quốc đã theo đuổi lĩnh vực này không phải từ quá sớm so với Mỹ hay châu Âu, nhưng cách họ tiếp cận lại mang tính thực dụng và hướng mạnh vào ứng dụng. Việc công bố sản xuất hàng loạt máy dò photon đơn 4 kênh nhiễu siêu thấp đánh dấu một cột mốc quan trọng, cho thấy Trung Quốc tin rằng họ đã vượt qua ngưỡng tối thiểu để đưa công nghệ lượng tử vào hệ thống kỹ thuật có thể vận hành ngoài đời thực. Máy dò photon được xem là linh kiện then chốt của radar lượng tử, vì toàn bộ ý tưởng phát hiện mục tiêu dựa trên photon riêng lẻ sẽ sụp đổ nếu không có khả năng bắt được tín hiệu cực yếu trong môi trường nhiễu lớn. Trung Quốc mô tả thiết bị mới của họ có thể phát hiện từng photon đơn, với độ nhiễu nền rất thấp và khả năng hoạt động ổn định hơn so với các thế hệ trước. Việc tích hợp 4 kênh trong một thiết bị không chỉ giúp mở rộng vùng thu tín hiệu mà còn cho phép xử lý đồng thời nhiều luồng dữ liệu, tăng độ tin cậy khi phân tích trạng thái photon sau khi tương tác với mục tiêu. Điểm đáng chú ý là kích thước của thiết bị này được thu nhỏ đáng kể, chỉ bằng một phần nhỏ so với các máy dò đơn kênh truyền thống, mở ra khả năng lắp đặt trên các nền tảng cơ động thay vì chỉ cố định trong phòng thí nghiệm. Bước chuyển từ nghiên cứu sang sản xuất hàng loạt cho thấy Trung Quốc không còn chỉ thử nghiệm về mặt khoa học mà đã tính đến bài toán triển khai. Sản xuất hàng loạt đồng nghĩa với việc tiêu chuẩn hóa quy trình, kiểm soát chất lượng và đảm bảo tính lặp lại của linh kiện, những yếu tố tối quan trọng nếu muốn đưa công nghệ vào hệ thống quân sự. Trong bối cảnh công nghệ lượng tử phụ thuộc rất nhiều vào độ chính xác của vật liệu, môi trường và điều kiện vận hành, việc đạt được khả năng sản xuất ổn định đã là một thách thức lớn. Trung Quốc coi đây là nền tảng để tiến tới phát triển các hệ thống radar lượng tử hoàn chỉnh, cũng như các ứng dụng khác trong truyền thông và cảm biến lượng tử. Radar lượng tử, theo cách Trung Quốc mô tả, khác biệt căn bản so với radar truyền thống vốn phát sóng điện từ công suất lớn rồi thu tín hiệu phản xạ. Thay vào đó, radar lượng tử sử dụng các photon mang đặc tính lượng tử, có thể được mã hóa và theo dõi trạng thái một cách tinh vi. Khi các photon này tương tác với vật thể, kể cả các bề mặt được thiết kế để hấp thụ hoặc tán xạ sóng radar, trạng thái lượng tử của chúng vẫn có thể thay đổi theo cách có thể đo được. Về lý thuyết, điều này cho phép phát hiện mục tiêu ngay cả khi tín hiệu phản xạ yếu đến mức radar truyền thống gần như không thể phân biệt với nhiễu nền. Đây chính là lý do radar lượng tử được quảng bá như một mối đe dọa tiềm tàng đối với công nghệ tàng hình hiện đại. Một điểm khác mà Trung Quốc nhấn mạnh là mức năng lượng phát xạ thấp của radar lượng tử. Do sử dụng photon riêng lẻ hoặc chùm photon rất yếu, hệ thống này được cho là khó bị đối phương phát hiện và gây nhiễu hơn. Trong chiến tranh hiện đại, việc phát xạ mạnh có thể biến radar thành mục tiêu bị tấn công bởi tên lửa chống bức xạ hoặc các biện pháp chế áp điện tử. Radar lượng tử, nếu đúng như lý thuyết, có thể hoạt động kín đáo hơn, giảm nguy cơ bị phát hiện sớm. Ngoài ra, mức tiêu thụ năng lượng thấp cũng giúp hệ thống có thể triển khai linh hoạt trên nhiều nền tảng khác nhau, từ trạm mặt đất cố định cho đến tàu chiến hoặc máy bay cảnh báo sớm. Tuy nhiên, điều khiến giới quan sát chú ý nhất không chỉ nằm ở các tuyên bố kỹ thuật mà ở chiến lược tổng thể của Trung Quốc. Việc tập trung làm chủ linh kiện cốt lõi cho thấy Bắc Kinh đang theo đuổi mục tiêu tự chủ công nghệ lượng tử, giảm phụ thuộc vào nguồn cung bên ngoài trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược ngày càng gay gắt. Chuỗi cung ứng nội địa cho phép họ kiểm soát tốt hơn tiến độ, chi phí và mức độ bảo mật của công nghệ. Trong lĩnh vực quân sự, nơi mà linh kiện then chốt có thể quyết định năng lực chiến đấu, việc phụ thuộc vào bên ngoài luôn được coi là rủi ro lớn. Dù vậy, cần nhìn nhận một cách thận trọng rằng sản xuất được linh kiện chưa đồng nghĩa với việc radar lượng tử đã sẵn sàng thay đổi cục diện chiến tranh. Những tuyên bố về khả năng phát hiện máy bay tàng hình hiện vẫn chủ yếu dựa trên lý thuyết và thử nghiệm trong điều kiện kiểm soát. Môi trường chiến trường thực tế phức tạp hơn rất nhiều, với nhiễu điện tử mạnh, biện pháp đối kháng chủ động, mồi nhử và các chiến thuật đánh lạc hướng. Việc tích hợp radar lượng tử vào mạng lưới phòng không hiện có, đồng bộ hóa với các hệ thống chỉ huy và kiểm soát cũng là bài toán không hề đơn giản. Tuy nhiên, điều không thể phủ nhận là Trung Quốc đã chấp nhận bước đi mà nhiều quốc gia khác còn do dự, đó là đưa công nghệ lượng tử ra khỏi phòng thí nghiệm và đặt nó vào bối cảnh triển khai thực tế. Ngay cả khi hiệu quả ban đầu còn hạn chế, việc sử dụng trong điều kiện thực sẽ tạo ra dữ liệu, kinh nghiệm và vòng phản hồi nhanh để tiếp tục cải tiến. Trong lịch sử công nghệ quân sự, nhiều hệ thống quan trọng không hoàn hảo ngay từ đầu,
nhưng việc triển khai sớm đã giúp chúng nhanh chóng trưởng thành và vượt qua các đối thủ thận trọng hơn. Phần 1 cho thấy Trung Quốc đang cố gắng chiếm lợi thế bằng cách đi trước ở khâu ứng dụng, chấp nhận rủi ro để đổi lấy kinh nghiệm thực tế. Đây chính là nền tảng tạo nên tranh cãi lớn trong cuộc đua radar lượng tử, bởi nó đặt ra câu hỏi liệu người đi trước trong nghiên cứu hay người đi trước trong triển khai mới là kẻ nắm lợi thế lâu dài. Phần 2 đi sâu vào bản chất của radar lượng tử, lý do vì sao công nghệ này được xem là thách thức trực tiếp đối với tàng hình, đồng thời làm rõ những giới hạn khiến radar lượng tử vẫn chưa trở thành công cụ mang tính cách mạng ngay lập tức. Trong nhiều thập kỷ, ưu thế tàng hình đã dựa trên một nguyên lý tương đối đơn giản, làm giảm khả năng phản xạ sóng radar quay trở lại nguồn phát. Các máy bay như F-22 hay F-35 được thiết kế với hình dạng đặc biệt, vật liệu hấp thụ sóng và cấu trúc bề mặt tinh vi để khiến radar truyền thống chỉ nhận về tín hiệu yếu, không đủ để theo dõi chính xác. Radar lượng tử xuất hiện như một khái niệm có thể vượt qua giới hạn đó bằng cách thay đổi cách con người tiếp cận việc phát hiện mục tiêu. Khác với radar truyền thống phát xạ sóng điện từ công suất lớn, radar lượng tử khai thác các photon và những đặc tính lượng tử của chúng. Thay vì chỉ đo cường độ tín hiệu phản xạ, radar lượng tử tập trung vào việc theo dõi trạng thái của photon trước và sau khi chúng tương tác với môi trường. Ngay cả khi tín hiệu phản xạ cực kỳ yếu, những thay đổi rất nhỏ trong trạng thái photon vẫn có thể mang thông tin về sự hiện diện của mục tiêu. Về mặt lý thuyết, đây là điểm mấu chốt khiến radar lượng tử được kỳ vọng có khả năng phát hiện các vật thể được thiết kế để biến mất trước radar thông thường. Một khái niệm thường được nhắc đến trong radar lượng tử là khả năng chống nhiễu tốt hơn. Trong môi trường tác chiến hiện đại, radar không chỉ phải đối mặt với mục tiêu mà còn phải chống lại các biện pháp gây nhiễu chủ động, mồi bẫy điện tử và chiến tranh điện tử phức tạp. Radar lượng tử, với tín hiệu phát xạ yếu và phương thức xử lý dựa trên tương quan lượng tử, được cho là khó bị đối phương phát hiện và gây nhiễu hơn. Điều này nếu được chứng minh trong thực tế sẽ là một lợi thế lớn, bởi radar thường là một trong những hệ thống dễ bị tấn công nhất trên chiến trường. Ngoài ra, mức tiêu thụ năng lượng thấp của radar lượng tử cũng là một yếu tố hấp dẫn. Radar truyền thống, đặc biệt là các radar công suất lớn phục vụ cảnh báo sớm, tiêu thụ lượng năng lượng đáng kể và cần hạ tầng hỗ trợ phức tạp. Radar lượng tử, nếu thực sự vận hành với photon đơn hoặc chùm photon rất yếu, có thể giảm đáng kể yêu cầu về năng lượng và kích thước hệ thống. Điều này mở ra khả năng triển khai radar trên các nền tảng nhỏ hơn, cơ động hơn, hoặc kết hợp thành mạng lưới cảm biến phân tán thay vì các trạm radar lớn, dễ bị phát hiện và tấn công. Tuy nhiên, từ lý thuyết đến thực tế là một khoảng cách rất lớn. Một trong những thách thức lớn nhất của radar lượng tử nằm ở việc duy trì tính ổn định của các trạng thái lượng tử trong môi trường không được kiểm soát. Các hiệu ứng lượng tử rất nhạy cảm với nhiệt độ, rung động, nhiễu điện tử và các yếu tố môi trường khác. Trong phòng thí nghiệm, những điều kiện này có thể được kiểm soát chặt chẽ, nhưng trên chiến trường, nơi mọi thứ đều biến động và khó lường, việc duy trì độ chính xác cần thiết là một bài toán nan giải. Một thách thức khác là xử lý dữ liệu. Radar lượng tử không chỉ cần phát hiện photon mà còn phải xử lý khối lượng lớn dữ liệu phức tạp để rút ra thông tin có ý nghĩa về mục tiêu. Điều này đòi hỏi các thuật toán xử lý tín hiệu tiên tiến và năng lực tính toán mạnh, đặc biệt khi hệ thống phải hoạt động theo thời gian thực. Việc tích hợp radar lượng tử vào mạng lưới chỉ huy và kiểm soát hiện có cũng không hề đơn giản, bởi nó phải tương thích với các hệ thống radar, cảm biến và vũ khí đã tồn tại từ trước. Chính vì những thách thức này, giới chuyên gia quốc tế vẫn thận trọng trước các tuyên bố về khả năng phát hiện máy bay tàng hình. Cho đến nay, chưa có dữ liệu công khai nào cho thấy radar lượng tử có thể theo dõi ổn định các mục tiêu tàng hình trong điều kiện chiến trường thực tế, nơi có nhiễu mạnh và các biện pháp đối kháng chủ động. Nhiều nhà phân tích cho rằng radar lượng tử hiện tại có thể phù hợp hơn với vai trò bổ trợ, cung cấp thêm một lớp thông tin cho hệ thống phòng không, thay vì thay thế hoàn toàn radar truyền thống. Dù vậy, việc Trung Quốc đẩy mạnh phát triển radar lượng tử đã tạo ra áp lực tâm lý và chiến lược không nhỏ. Ngay cả khi hiệu quả thực tế còn chưa rõ ràng, sự tồn tại của một công nghệ có khả năng thách thức tàng hình buộc các đối thủ phải tính đến kịch bản xấu nhất. Trong quân sự, việc đối phương tin rằng một hệ thống có thể làm giảm ưu thế của mình đã đủ để ảnh hưởng đến kế hoạch và quyết định chiến lược. Radar lượng tử, vì thế, không chỉ là vấn đề kỹ thuật mà còn là công cụ tác động đến nhận thức và tính toán của các cường quốc. Phần 2 cho thấy radar lượng tử là một công nghệ đầy hứa hẹn nhưng cũng đầy rủi ro. Nó mở ra khả năng thay đổi cách phát hiện mục tiêu trên không, nhưng đồng thời đặt ra hàng loạt thách thức kỹ thuật và vận hành chưa có lời giải rõ ràng. Chính sự mơ hồ này đã làm radar lượng tử trở thành tâm điểm tranh luận, nơi mỗi bước tiến công bố đều được soi xét kỹ lưỡng và mỗi tuyên bố đều mang theo cả kỳ vọng lẫn hoài nghi. Phần 3 đặt radar lượng tử vào thế đối chiếu trực tiếp giữa Trung Quốc và Mỹ, làm rõ vì sao hai quốc gia có trình độ khoa học cao lại chọn những con đường rất khác nhau. Và chính sự khác biệt đó tạo nên cảm giác rằng Trung Quốc đã đi trước trong khi Mỹ vẫn chưa làm. Trên thực tế, Mỹ là một trong những quốc gia sớm nhất đầu tư nghiêm túc vào công nghệ lượng tử. Từ những năm 1990, các phòng thí nghiệm quân sự như Naval Research Laboratory, Air Force Research Laboratory và sau này là DARPA đã nghiên cứu sâu về cảm biến lượng tử, đo lường chính xác cao và các hiện tượng lượng tử có thể ứng dụng cho quốc phòng. Radar lượng tử, dưới nhiều tên gọi và cách tiếp cận khác nhau, đã nằm trong hệ sinh thái nghiên cứu đó suốt hàng chục năm. Tuy nhiên, cách tiếp cận của Mỹ mang tính nền tảng và thận trọng.
Thay vì nhắm thẳng vào việc triển khai radar lượng tử hoàn chỉnh, Mỹ tập trung xây dựng các khối công nghệ cơ bản như cảm biến lượng tử, đo trường điện tử bằng nguyên tử Rydberg, xử lý tín hiệu cực yếu và tích hợp trí tuệ nhân tạo vào hệ thống cảm biến. Những nghiên cứu này có thể không tạo ra một sản phẩm cụ thể dễ truyền thông, nhưng lại giúp Mỹ duy trì lợi thế lâu dài về khoa học và kỹ thuật. Trong tư duy của Lầu Năm Góc, việc đưa một công nghệ chưa đạt độ tin cậy cao vào hệ thống phòng không có thể tạo ra rủi ro lớn hơn lợi ích, đặc biệt khi Mỹ đang sở hữu mạng lưới radar và cảm biến truyền thống rất mạnh. Một yếu tố quan trọng khác là vị thế chiến lược. Mỹ là quốc gia dẫn đầu về công nghệ tàng hình, với các tiêm kích như F-22 và F-35 đóng vai trò xương sống trong sức mạnh không quân. Việc công khai triển khai radar lượng tử, nếu chưa đạt hiệu quả vượt trội, có thể vô tình gửi đi tín hiệu rằng Mỹ đang lo ngại về chính ưu thế của mình. Ngược lại, Mỹ có xu hướng giữ kín các công nghệ nhạy cảm cho đến khi chúng đạt mức độ trưởng thành cao và có thể tạo ra ưu thế rõ ràng. Lịch sử phát triển radar tàng hình, vũ khí dẫn đường chính xác hay máy bay không người lái đều cho thấy Mỹ thường giữ bí mật rất lâu trước khi công bố rộng rãi. Trong khi đó, Trung Quốc ở vị thế khác, là quốc gia đang tìm cách thu hẹp khoảng cách công nghệ với Mỹ. Bắc Kinh sẵn sàng chấp nhận rủi ro cao hơn để đổi lấy lợi thế chiến lược sớm. Việc công bố sản xuất hàng loạt máy dò photon cho radar lượng tử không chỉ mang ý nghĩa kỹ thuật mà còn là thông điệp chính trị và tâm lý. Nó cho thấy Trung Quốc muốn chứng minh rằng họ không chỉ theo kịp mà còn có thể đi trước ở một số lĩnh vực mũi nhọn. Trong môi trường cạnh tranh chiến lược, thông điệp này có thể tạo ra tác động lớn, ngay cả khi hiệu quả thực tế của công nghệ chưa được kiểm chứng đầy đủ. Sự khác biệt trong cách tiếp cận cũng phản ánh hai triết lý triển khai công nghệ quân sự. Mỹ ưu tiên độ tin cậy, khả năng tích hợp và tính bền vững trong dài hạn. Một hệ thống radar mới phải hoạt động ổn định trong mọi điều kiện, tương thích với mạng lưới chỉ huy, kiểm soát và vũ khí đã tồn tại, đồng thời không làm lộ điểm yếu cho đối phương khai thác. Trung Quốc, ngược lại, chấp nhận triển khai sớm hơn để thu thập dữ liệu thực tế, cải tiến dần và xây dựng kinh nghiệm vận hành. Trong nhiều trường hợp, chính việc triển khai sớm đã giúp công nghệ trưởng thành nhanh hơn, dù đi kèm với rủi ro ban đầu. Chính sự đối lập này tạo ra cảm giác rằng Trung Quốc đã phát triển được radar lượng tử còn Mỹ thì chưa. Trên bề mặt, điều đó có phần đúng, bởi Trung Quốc đã công bố sản xuất linh kiện cốt lõi và hướng tới ứng dụng, trong khi Mỹ chưa công bố hệ thống tương đương. Nhưng ở tầng sâu hơn, Mỹ có thể đang tích lũy những năng lực nền tảng mà chưa đưa ra ánh sáng. Việc Mỹ chưa triển khai radar lượng tử không đồng nghĩa với việc họ tụt hậu, mà phản ánh sự lựa chọn chiến lược khác nhau trong quản lý rủi ro và bảo mật công nghệ. Dù vậy, radar lượng tử của Trung Quốc vẫn tạo ra sức ép thực sự. Ngay cả khi Mỹ tin rằng công nghệ này chưa đủ chín, họ vẫn phải tính đến khả năng đối phương có thể đạt được bước đột phá bất ngờ. Trong quân sự, việc đánh giá thấp đối thủ luôn là sai lầm nguy hiểm. Do đó, radar lượng tử trở thành một biến số buộc Mỹ phải cân nhắc trong quá trình phát triển thế hệ tiêm kích mới, nâng cấp tác chiến điện tử và xây dựng mạng lưới cảm biến đa tầng. Phần 3 cho thấy cuộc đua radar lượng tử không đơn thuần là câu chuyện ai làm trước, ai công bố trước, mà là sự va chạm giữa hai cách tiếp cận chiến lược. Trung Quốc chọn con đường triển khai sớm để tạo áp lực và thu kinh nghiệm thực tế. Mỹ chọn con đường âm thầm hoàn thiện nền tảng để giữ ưu thế lâu dài. Kết quả cuối cùng của cuộc đua này vẫn chưa ngã ngũ, nhưng rõ ràng radar lượng tử đã trở thành một yếu tố buộc cả hai bên phải điều chỉnh tư duy về tàng hình, phòng không và chiến tranh trên không trong tương lai gần. Radar lượng tử, xét cho cùng, không phải là một vũ khí thần kỳ có thể ngay lập tức đảo ngược cán cân sức mạnh trên bầu trời. Nhưng điều đáng chú ý là nó đã làm lung lay một niềm tin từng được xem là gần như tuyệt đối, ưu thế tàng hình của các cường quốc hàng không quân sự, đặc biệt là Mỹ. Việc Trung Quốc công bố sản xuất hàng loạt linh kiện cốt lõi cho radar lượng tử cho thấy Bắc Kinh sẵn sàng bước ra khỏi phòng thí nghiệm, chấp nhận rủi ro để thử nghiệm công nghệ mới trong bối cảnh thực tế. Dù hiệu quả chiến trường vẫn còn là dấu hỏi lớn, bản thân hành động triển khai sớm đã đủ để tạo ra áp lực chiến lược đáng kể. Ở chiều ngược lại, Mỹ không phải là kẻ đứng ngoài cuộc. Hàng chục năm nghiên cứu công nghệ lượng tử và cảm biến lượng tử đã mang lại cho Mỹ một nền tảng khoa học sâu rộng mà ít quốc gia sánh kịp. Tuy nhiên, sự thận trọng trong triển khai phản ánh triết lý quân sự khác biệt, chỉ đưa công nghệ vào sử dụng khi nó đạt độ tin cậy cao và có thể tích hợp trơn tru vào hệ thống tác chiến phức tạp sẵn có. Chính sự khác biệt này đã tạo ra cảm giác rằng Trung Quốc đã làm được trong khi Mỹ chưa có, dù thực tế cuộc đua vẫn đang diễn ra âm thầm và chưa ngã ngũ. Radar lượng tử vì thế trở thành biểu tượng của một giai đoạn chuyển giao. Nó chưa đủ mạnh để xóa sổ tàng hình, nhưng đủ để buộc các nhà hoạch định chiến lược phải suy nghĩ lại. Trong lịch sử quân sự, rất hiếm khi một công nghệ mới ngay lập tức thay thế hoàn toàn công nghệ cũ. Thay vào đó, chúng thường tồn tại song song, bổ sung và thúc đẩy lẫn nhau tiến hóa. Tàng hình sẽ không biến mất, nhưng sẽ phải thích nghi. Radar truyền thống sẽ không lỗi thời, nhưng sẽ phải kết hợp với các lớp cảm biến mới, trong đó radar lượng tử là một ứng viên tiềm năng. Điều quan trọng nhất mà câu chuyện radar lượng tử đặt ra không nằm ở việc ai đúng, ai sai, mà ở cách các cường quốc lựa chọn con đường phát triển. Trung Quốc chấp nhận triển khai sớm để giành thế chủ động và gây sức ép. Mỹ chọn giữ kín và hoàn thiện nền tảng để duy trì ưu thế dài hạn. Cả hai chiến lược đều có rủi ro và lợi ích riêng, và kết quả cuối cùng chỉ có thể được kiểm chứng theo thời gian. Nếu bạn muốn hiểu sâu hơn về những công nghệ đang âm thầm định hình chiến tranh tương lai, từ radar lượng tử, tàng hình,
cho đến trí tuệ nhân tạo và tác chiến điện tử, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Tại đây, mỗi video không chỉ kể lại tin tức mà còn phân tích những gì ẩn sau các tuyên bố và động thái công nghệ của các cường quốc, giúp bạn nhìn rõ hơn bức tranh toàn cảnh của thế giới quân sự hiện đại.